một người trò đó, học mà để ra được kết quả đầu tiên phải có được một cái sở thích, có một cái điều yêu mến với người thầy của mình nha. Cùng một bài học nhưng mà nó phải có được cùng tần số gì à, được không nè? Chính vì vậy nó là đây, ý một là chúng ta chọn đúng người, được không nè? Chị ơi, em đi học marketing, học làm video, nói chung học nhiều thầy á, nhưng mà về nhà em vẫn không có làm được, không có ra tiền, không làm được gì hết, thì giờ em phải làm thế nào? Rồi, vậy bây giờ muốn học nữa đúng không? Vâng. Rồi, đi học nhiều thầy, học marketing, học bán hàng, bây giờ đang vắng khách đúng không? Vâng ạ. Nếu các bạn cũng làm chủ, các bạn đã từng đi học rất là nhiều người rồi và thấy người thầy đó không hay, cái bài học đó không giỏi, bài học đó không hay, về nhà là bạn thấy là nó vẫn chưa được, và cái hành trình của bạn là vắng khách, và ngày hôm nay một việc, ngày mai lại một việc, và ngày hôm nay mình học lại lớp này mình thấy nó hay, nhưng về nhà mình làm nó sức vẫn chưa được, và cái hành trình đó mình lại thấy cái người thầy đó dạy không được, phải không ạ? Và bây giờ mình cứ đi học như vậy, đi học thì rất năng lượng, nhưng mà về làm mọi thứ đều thấy không được. Rồi, vậy thì ở đây với cái kinh nghiệm đã đào tạo cho rất là nhiều học trò của chị, thì chị thấy được rằng là mỗi một bài học đến một người thì mỗi một người sẽ có đón nhận một cái bài học khác nhau, họ sẽ cho ra những cái cách làm khác nhau. Vậy thì khi chúng ta có được một cái bài học đó rồi, khi em học một người thầy đó về, vậy thì khi mình học quá nhiều người thầy rồi nhưng mà mình không biết được cái mục tiêu của mình là gì, đúng không? Vâng. Mình học cái nào về mình cũng không biến thành kiến thức thực tế được. Các bạn ạ, ở đây chúng ta học thì chúng ta phải như thế nào ạ? Học thì phải làm, được không nè? Mình học thì mình phải làm. Vậy thì em trả lời cho chị biết, cái việc từ cái lý thuyết của một người thầy đầu tiên thôi, em về em làm một cái điều đó bao nhiêu lần? Lười làm. Không làm luôn đúng không ạ? Có rất là nhiều bạn là làm một lần, làm hai lần, làm một cách qua loa, làm một cách không hiểu bài nhưng không hỏi, phải không ạ? Và cái điều đó chúng ta ngừng lại và chúng ta bắt đầu chê trách người thầy đó bằng việc đổ lỗi không hay, và chúng ta lại tiếp tục đến người thầy thứ hai lại học, đúng không ạ? Dạ. Mình lại thấy người thầy này học hay quá, đúng không? Vâng. Học hay quá, và khi học rất nhiều năng lượng về lại thấy cái người thầy đầu tiên không hay, không tốt, thấy toàn là tiêu cực thôi, và chúng ta lại tiếp tục tìm ra nhiều thứ để đổ lỗi cho sự không hay đó. Nhưng bạn đã làm được bao nhiêu lần? Vậy thì bạn muốn chạy bộ, không phải một ngày đầu tiên bạn ra bạn chạy được 30 km, 50 km, mà ngày đầu tiên bạn phải đi những bước chân đầu tiên. Bước chân đó bao nhiêu, dài hay ngắn, bước chân đó cộng với việc thở như thế nào, phải kết hợp giữa chạy và thở. Bạn đã làm được điều đó ngày đầu tiên chưa ạ? Chưa, đúng không nào? Không ai làm được điều này ngày đầu tiên cả. Vậy thì học về làm một lần không được, làm lần thứ hai nhưng bài vẫn chưa hiểu mà, làm qua loa lại đổ lỗi, bỏ đi, học người thứ hai. Chính vì vậy nên người thứ hai về lại tiếp tục con đường cũ, học hay nhưng làm không được, đúng không ạ? Dạ. Học hay nhưng làm thì sao ạ? Kết quả thì sao? Kết quả thì sao? Có phải là những người thầy của em đều trải qua một hành trình này, phải không ạ? Chính vì vậy nên ở đây vào một lớp đầu tiên lại thấy đổ lỗi cho người thầy này, người thầy này, người thầy này. Vậy thì cái việc đầu tiên là xác định mình chọn đúng thầy chưa đã, được không ạ? Hay là mình chọn vì mình thấy được là họ làm thành công nên mình cũng vào mình học. Có một người trò đó, học mà để ra được kết quả đầu tiên phải có được một cái sở thích, có một cái điều yêu mến với người thầy của mình nha. Cùng một bài học nhưng mà nó phải có được cùng tần số gì à, được không nè? Chính vì vậy nên ở đây ý một là chúng ta chọn đúng người, được không nè? Điều số 2, học rồi thì phải thực hành. Chạy ngày đầu tiên chúng ta có thể đi những bước đầu tiên, rồi ngày thứ hai chúng ta tăng lên một xíu, ngày thứ ba chúng ta tốt hơn một tí. Tất cả những điều đó đều phải trải qua một quá trình luyện tập. Ngày đầu tiên làm muốn có khách hàng chi tiền ở đâu mà ra, ngày thứ hai làm muốn có khách hàng chi tiền. Vậy thì làm ở đây không phải mình bê nguyên cái bài học đó ra mình làm, mà cái bài học người thầy cho mình cộng với cái gì? Cái trải nghiệm cuộc đời của chúng ta, cộng với cái trí thông minh của mình, kết hợp lại chúng ta đưa ra với cái việc là chúng ta đo lường khách hàng của mình để chúng ta đưa ra một kết quả
vào thực tế với công việc kinh doanh của mình. Bên cạnh đó có người thầy phía sau đôn thúc mình, hướng dẫn cho mình, cho mình những lời khuyên, những góc nhìn trong chính cái bài học này, được không ạ? Chứ đừng có nghĩ rằng bê bài học của người thầy đó ra làm chẳng một ai thành công cả. Vì vậy nên cái việc là mình học, nhưng mà từ việc học đến cái việc trải nghiệm của mình. Từ bạn có là một người từng đi kinh doanh 10 năm, nó khác với một em sinh viên vừa mới ra trường đi học cùng một lớp, được không ạ? Chính vì vậy nên bài học của thầy, bài học nè, bài học của thầy, bài học của thầy cộng với sự trải nghiệm, kinh nghiệm bản thân, cộng với kinh nghiệm bản thân, cộng với cái gì nữa ạ? Cộng với cái việc chúng ta nhìn nhận, đo lường cái thị trường mình đang làm, được không ạ? Thị trường. Tới đây chúng ta sẽ cho ra cái gì ạ? Chúng ta cho ra một cách làm, được không ạ? Tới đây chúng ta sẽ cho ra cách làm. Rồi, vậy thì cái việc chúng ta làm này, chúng ta làm bao nhiêu lần? Được chưa? Đấy, mỗi một lần làm nó cho chúng ta kết quả như thế nào? Chúng ta có hỏi thầy mình chưa? Chúng ta có đo lường được kết quả lần 1 so với lần 2 hay không? Được không ạ? Mỗi một bài học nếu nó thất bại, nó cho bạn bài học gì để mình làm lần sau? Và bạn làm cái lần này bao nhiêu lần? Được không ạ? Chứ không phải là làm bằng cái việc bê cái lý thuyết này cho ra cái cách làm thì làm sao mà được? Cái spa của bạn đặt ở quê so với spa của bạn đặt ở phố thì hai cái cách làm này cùng một bài học, nhưng chúng ta phải đo lường và cách làm nó phải khác nhau. Và cái sự trải nghiệm này, một em sinh viên vừa mới ra trường xong hoặc là đi làm 1 năm 2 năm, nó khác với cái bài học này vào tay một người kinh doanh 10 năm ở ngoài kia, được không ạ? Chính vì vậy sự trải nghiệm, kinh nghiệm bản thân vô cùng quan trọng. Vì vậy thay vì đổ lỗi thì hãy nhìn xem mình đã làm bao nhiêu lần. Cho dù bạn trải qua 10 người thầy, 20 người thầy, nhưng nếu cách làm của bạn không phù hợp thì đó cũng là một từ thôi. Đó là gì ạ? Đó là tiếp tục đi vào vết xe đổ thôi, được không ạ? Chính vì vậy các bạn thấy mà cuộc đời của rất là nhiều người họ trải qua như thế nào ạ? Trong cuộc đời của chúng ta, ai đến với chúng ta cũng là người thầy cả. Bạn bè mình cũng là người thầy. Họ sẽ cho chúng ta những bài học trải nghiệm. Trong cuộc nói chuyện đó chúng ta học được cái gì? Mỗi một người đến với chúng ta đều là người thầy. Vậy thì nếu ai đó bạn cũng đổ lỗi thì chính bạn đã như thế nào ạ? Đã đủ tốt chưa? Chính vậy chúng ta còn phải như thế nào ạ? Chúng ta rồi cũng phải có nhân sự, chúng ta rồi cũng phải có khách hàng. Nếu bạn chỉ biết đổ lỗi thì bạn sẽ đổ lỗi cho nhân sự bạn, họ bị làm sao á. Bạn sẽ đổ lỗi cho nhân viên bạn lười biếng, bạn sẽ đổ lỗi cho tất cả mọi thứ. Bạn sẽ đổ lỗi cho thị trường, bạn sẽ đổ lỗi cho ông trời, bạn sẽ đổ lỗi cho hàng xóm, bạn sẽ đổ lỗi cho nhân sự, bạn sẽ đổ lỗi cho người thầy, và bạn sẽ đổ lỗi cho tại vì con. Tất cả những cái điều đó, nếu bạn thay từ đổ lỗi bằng từ gì ạ? Chịu trách nhiệm, thì cuộc đời của bạn sẽ đi từng cái bước này và chúng ta sẽ có những kết quả đầu tiên, được không ạ? Chính vì vậy nên hãy nhìn tại sao cùng một bài học nhưng người kia họ thành công còn bạn thì không, và cuộc đời của bạn lại tiếp tục. Đương nhiên chúng ta phải có nhiều người thầy, phải không ạ? Chúng ta học rồi, nhưng mà mỗi một người thầy, mục tiêu của bạn khi đến với một người thầy đó là làm cái gì? Học cái gì? Trải nghiệm cái gì? Thế mạnh trong mỗi người thầy đó cho bạn điều gì? Tất cả những điều đó học là tốt, nhưng chúng ta học từ lý thuyết phải cho ra thực hành và phải phát triển được cuộc sống và công việc kinh doanh của mình. Đó là sự thực tế đầu tiên mà nhất là chị em phụ nữ đi kinh doanh, được không ạ? Nếu không rõ ràng về mục tiêu thì cho dù 10 người thầy, 100 người thầy vẫn không có kết quả. Nếu các bạn đang kinh doanh bị thất bại, không có khách hàng, không có doanh thu và đang gặp rất nhiều vấn đề và trải qua vô vàn những người thầy của mình, và bạn thấy cuộc sống của bạn sao mông lung quá đi, ông trời bất công với bạn quá đi, những người thầy đó không yêu thương bạn, những người thầy đó dạy bạn không hay, thì tất cả những điều này Liêm hy vọng rằng đâu đó sẽ giúp cho bạn có được bài học, đâu đó sẽ biến những kiến thức của bạn thành thực tế. Cứ làm đi, khi làm nó cho bạn, nếu nó thất bại nó sẽ cho bạn bài học gì, còn nếu nó thành công thì nó cho kết quả, không thành công nó có bài học, thất bại để lần sau không làm cái điều đó nữa, được không cả nhà? Và nếu các bạn đang kinh doanh thất bại, không có khách hàng, không có doanh thu, không biết phải làm sao lên online tìm kiếm khách hàng, bạn có thể liên hệ trực tiếp với Liêm, hoặc có thể nhấn vào đường link X5 doanh thu, vào đó học cùng miễn phí với Liêm cùng hàng trăm chủ spa. Và nhớ nhấn follow kênh của Liêm để xem nhiều video tiếp theo nha.